Hello mọi người, hôm nay nhà Diễm ăn chả giò đó, nên là Diễm làm video chia sẻ cái cách làm chả giò rất là đơn giản của nhà Diễm. Chả giò thì ngon là cái nhân ở trong á, nó phải không có bị khô ha, và nó phải thiệt là giòn. Khi mà mình chiên xong á thì cái dầu nó không có bị đen đó. Thì bên đây á, kiếm bánh tráng như gạo như ở Việt Nam rất là khó, thì mình dùng bánh tráng bía ha. Thì cái cách làm như thế nào? Bây giờ mời mọi người cùng vô bếp làm món chả giò với Diễm nha. Bánh tráng bía bên đây nó bán á, có rất là nhiều cái cỡ lớn nhỏ khác nhau á, thì Diễm xài cái gói màu xanh này thì Diễm thấy nó vừa nhất, nó không có nhỏ quá mà nó cũng không có lớn quá. Thì một cái gói như vậy là nó khoảng cỡ 50 cái, và là đông đá ha. Thì bây giờ mình sẽ để đây cho nó rã đông. Diễm đi giới thiệu những cái nguyên liệu để mình làm cái phần nhân. Thì Diễm làm rất là đơn giản mà Diễm thấy ngon lắm. Thì mình sẽ sử dụng khoai tây nha. Tại vì khoai tây nó giúp cho cái chả giò của mình nó bùi á. Và tiếp theo sẽ là cà rốt. Thì cà rốt làm cho cái nhân mình nó ngọt. Và Diễm ở đây Diễm có bún tàu nữa nè. Thì bún tàu á, nó hút nước ở trong nhân nếu mà cái nhân mình còn nước nhiều á. Và cái đây là cái cây baro. Thì mình không có cần phải nêm hành tỏi, mình dùng baro này nó rất là ngon, nó thơm nữa. Bây giờ mình sẽ đem cái bún tàu này mình đi ngâm nước nha. Thì cái bún tàu Diễm cân được khoảng 50 gram á, thì mình sẽ ngâm bằng trong nước á, nước bình thường không lạnh cũng không nóng á, khoảng 10 phút là được nha, tối đa là 10 phút thôi. Rồi một thau nước khác á, Diễm sẽ cho vô đây 1 muỗng canh nước cốt chanh. Thì cái thau nước này á, để mình gọt khoai tây á, mình ngâm vô giúp cho cái khoai tây của mình nó không có bị đen. Thì ở đây Diễm có 300 gram khoai tây á, mình gọt vỏ rồi thì mình ngâm vô cái hỗn hợp nước chanh. Tiếp theo là 200 gram cà rốt. Cà rốt thì mình chỉ cần gọt vỏ, sau đó mình đem rửa lại nha. Ở Việt Nam ấy thì Diễm thích làm chả giò với khoai môn lắm, nhưng mà khoai môn bên đây mua hơi mắc á, nên mình làm bằng khoai tây cũng ngon. Baro á thì mình sẽ lấy cái phần trắng của nó nè, Diễm cân được khoảng 100 gram. Còn cái này mình để dành mình nấu súp. Bún tàu sau khi ngâm 10 phút rồi thì mình sẽ đổ nước ra cho ráo nha. Là mình kiểm tra là mình thấy là nó không có mềm nha. Nó mềm là cái nhân mình nó sẽ bị nhão, nó còn cứng như vậy nè. Diễm sẽ dùng kéo á, Diễm cắt ra cho nhỏ nhỏ để tí xíu nữa mình cuốn nhân á cho nó dễ. Khoai tây á, sau khi ngâm được khoảng 15 phút thì Diễm cũng vớt ra. Mình sẽ dùng cái đồ bào bằng tay như vậy mình bào nè. Còn nếu mà mình có máy thì mình lấy máy ra mình bào cũng được. Nếu mình làm số lượng nhiều á, bữa nay Diễm làm cũng ít á, nên là Diễm bào bằng tay. Diễm sẽ cho vô 1/2 muỗng cà phê muối, là mình giúp cho cái cà rốt này nó thấm muối cho nó mềm lại tí xíu đó. Rồi mình sẽ vắt cái nước cà rốt này ra. Sau khi trộn đều muối rồi á, thì mình sẽ để ở đây cho nó nghỉ khoảng 15 phút nha. Mình sẽ đi bào cái phần khoai tây. Khoai tây á, mình cũng dùng cái đồ bào mình bào luôn. Còn nếu mà mình thích khoai môn á, thì mình cho khoai môn rất là ngon á. Mình cho khoai lang cũng được, nhưng mà khoai lang thì nó sẽ hơi ngọt hơn. Diễm thích khoai tây á, thì nó bùi. Rồi mình sẽ vắt bớt nước trong khoai tây ra nha. Mình chịu khó mình vắt nước như vậy á, thì lúc mà mình chiên á, cái dầu của mình nó không có bị đen. Cà rốt cũng vậy. Khoai tây không vắt nước cũng được, nhưng mà là cà rốt thì nhất định là phải vắt nước ra nha. Cái nước cà rốt sẽ làm cho cái dầu mình nó đen dữ lắm. Vắt cho thiệt là ráo. Vắt như vậy là nhớ hồi xưa vắt củ sắn á, hồi xưa ở Việt Nam làm chả giò làm củ sắn á. Baro á mình sẽ đi cắt ra cho nhỏ nha. Diễm cắt thành từng khoanh trước, xong rồi Diễm cắt lại cho nhỏ nhỏ bớt. Rồi bây giờ mình sẽ đi trộn nhân. Mình cho baro vô cái hỗn hợp khoai tây với cà rốt luôn. Ở đây là bún tàu mình cho vô luôn nha. Diễm đi giới thiệu thịt thì mình làm chả giò này á, Diễm thấy mình làm bằng thịt gà xay rất là ngon. Thì mình lưu ý là ở Na Uy mình mua sẽ là không có cho muối nha. Tại vì nếu mà cho muối mà nêm đúng cái liều lượng của Diễm là sẽ bị mặn. Cho nên mình lưu ý ha. Diễm sẽ cho thịt gà vào luôn. Cái này là thịt đùi gà xay nha. Thịt đùi gà xay thì ăn nó béo nó ngon hơn. Mình sẽ nêm vô 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Nên cho 1 muỗng cà phê đường vào làm cái nhân cho mình nó đậm nó ngon hơn nhiều lắm. Và 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Thích ăn tiêu nhiều thì cho nhiều nha. Mình sẽ đeo bao tay á, mình trộn lên cho đều, hoặc là mình dùng đũa mình trộn cũng được. Nhưng mà Diễm thấy đeo bao tay á, mình trộn nó là đều nhất. Trộn cho mấy cái loại rau củ rồi nó đều với nhau á.
Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần bột này để mình dán cái bánh tráng. Thì Diễm có 1 muỗng canh bột mì, mình dùng bột mì nào cũng được nha. Diễm sẽ cho vô từ từ 2 muỗng canh nước á, mình cho từ từ mình khuấy ra cho nó đều. Nếu thấy khô quá thì mình cho thêm, tại tùy bột á. Thì mình trộn sao mình thấy nó dẻo nó nhão như vậy là được. Mình đã chuẩn bị xong hết rồi ha. Đây là nhân nè, cái này để mình đựng chả giò gói xong nè. Đây là bánh tráng cuốn. Thì bánh tráng cuốn này á, tại vì mình làm ít á, nên là mình gỡ ra từ từ ha. Nếu mà còn dư á, mình cất vô lại được trong cái tủ đá, lần tới mình xài tiếp. Vậy là mình không có nên gỡ ra hết một lượt nha. Gỡ ra hết một lượt á, thì nó cũng dễ bị khô quá, cuốn nó sẽ cứng á, khó cuốn hơn. Cho nhân vào thì mình cho vừa đủ ha, không có ít quá mà cũng không có nhiều quá. Diễm thì Diễm thích ăn nhân nhiều, nhưng mà nếu cho nhiều quá thì mình cuốn cũng khó lắm. Đó, mình chừa 2 cái mép như vậy và mình gấp cái gốc nó lên. Lưu ý là mình không có cuốn chặt tay nha, tại vì nếu mà mình cuốn chặt tay quá mình chiên nó sẽ bị bể, thịt gà nó cũng nở đó. Rồi mình sẽ gấp một cái mép bên phía tay trái vô trước. Sau đó mình cuộn lại và mình mới gấp cái mép bên phía tay phải vô. Thì như vậy á, giúp cho cái lúc mà mình chiên cái chả giò của mình nó đều, nó nổi lên dầu, nó không có bị nặng một bên mà nó chỉ lật cái mặt đó. Tại vì Diễm cũng học hỏi cái cách cuốn này của rất là nhiều người luôn. Thì Diễm thấy cái cách này á, là Diễm thấy là chiên cái cuốn chả giò nó đều nhất, nó không có bị lật một mặt ha. Mình dán cái miếng bột lên, vậy là mình xong. Diễm cuốn thêm một cuốn nữa nha. Chả giò giống như là món ruột của Diễm luôn á, mê lắm từ ngày nhỏ luôn á. 7 tuổi á, là được bà ngoại dạy cho cuốn rồi. Mà hồi đó cuốn bằng bánh tráng á, nhiều khi khó cuốn hơn nữa. Thì bánh tráng á, mình cắt không đều khó cuốn, còn cái này rất là đều nên dễ cuốn hơn. Vậy là Diễm đã cuốn xong rồi. Thì với cái phần nhân như vậy á, thì Diễm cuốn được 35 cuốn nha. Cái phần bánh tráng mà còn lại á, thì mình sẽ cất, mình cho lại vô trong bịch ni lông á, mình bịch kín lại á, mình cất vô lại trong tủ đá. Lần tới mình làm á, thì mình chỉ lấy ra thôi. Còn nếu mà mình muốn sử dụng hết cái bánh tráng này thì có thể mình gấp rưỡi cái công thức lên nha. Thì mình sẽ xài hết cái bịch bánh tráng. Bây giờ Diễm đi chiên thì Diễm dùng dầu hướng dương Diễm chiên nha. Mình lưu ý là mình dùng cái dầu nào mà nó chịu được cái nhiệt cao thì cái chả giò mình chiên nó sẽ giòn. Diễm dùng hết một chai dầu này là 1 lít luôn. Và sử dụng cái chảo to nè, là mình chiên 2 lần là đã xong rồi. Mình bật lửa lên cho thiệt là lớn. Thì mà khi mà mình kiểm tra dầu mình thấy nó nóng, tức là nó nổi bọt xung quanh cái cây đũa đó, thì lúc đó mình sẽ hạ lửa xuống còn trung bình và mình sẽ cho chả giò vào mình chiên nha. Thì mình lưu ý là không có nên chiên lửa thấp quá mà cũng không có nên chiên lửa cao quá. Lửa thấp thì sẽ làm cho cái chả giò mình nó bị thấm dầu, còn cao quá thì nó vàng nhanh quá, nó mau mềm lắm, nó không có giòn lâu được. Thì Diễm chiên cái lửa trung bình này khoảng 20 phút nè. Mình cứ để cái dầu nó sôi như vậy nè, đừng có sôi thiệt là sôi ha. Lâu lâu á mình dùng đũa mình nhấn nó xuống cho nó ngập dầu á thì nó sẽ giòn. Mình cuốn như nãy Diễm hướng dẫn á, thì nó ít bị lật chả lắm. Đó, khi mà mình thấy vàng rồi á, thì mình sẽ vớt ra để ráo dầu nha. Dùng đũa thấy gấp hơi tuột nên dùng cái cây kẹp này á, gấp ra thấy dễ hơn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món chả giò rồi. Rất là đơn giản nhưng mà Diễm thấy cái nhân ngon lắm và cái chả giò nó giòn nữa. Diễm đã từng làm cái chả giò này và đem tặng hàng xóm á, thì người ta ăn người ta rất là thích, hàng xóm người Na Uy. Đó, cắt ra nó giòn lắm luôn. Cái này là Diễm chiên xong khoảng 2 tiếng rồi mà còn giòn như vậy đó. Diễm chúc mọi người có được những cuốn chả giò thiệt là giòn ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.